Cái chủ đề của chúng ta ngày hôm nay là có 3 cái điều cấm kỵ trong đầu tư. Và lát nữa thì, các bạn nghe xong các bạn sẽ thấy là vô cùng giật mình, bởi vì trong đầu tư hầu hết mọi người đang phạm phải một trong 3 điều sau. Và vì là phạm phải một trong 3 điều cấm kỵ đấy, cho nên là anh em khó có thể kiếm được tiền và duy trì được cái kênh kiếm tiền bền vững trong hoạt động đầu tư tài chính. Nghe nó hơi phũ nhưng nó là sự thật. Thì cái điều cấm kỵ đầu tiên đó là cấm cấm tuyệt đối là nghe các lời tư vấn, nghe các cái lời hỗ trợ miễn phí. Bởi vì khi các anh chị mà quen dùng các cái lời tư vấn, nghe quen các cái lời dùng lời hỗ trợ, lời khuyên miễn phí ấy, thì bản thân các anh chị sẽ trở thành miễn phí. Và miễn phí thì nó không có trách nhiệm với nhau. Và khi không có trách nhiệm với nhau rồi thì nó không có một cái dây liên kết nào với nhau hết. Và đấy là lời tôi nói thế thôi. Còn anh chị nghe thế nào là dùng thế nào đấy là việc của anh chị. Đấy, nếu như anh chị dùng lời miễn phí thì nó sẽ có xảy ra cái trạng thái như vậy. Và chắc chắn rằng khi mà chúng ta mang tài sản của chúng ta đi đầu tư, mang tiền bạc, mang mồ hôi, mang máu, màu nước mắt của mình đi đầu tư, mà mình lại nghe một lời khuyên miễn phí thì có nghĩa là gì? Mình đang đối xử bất công với tài sản của chính mình, đối xử bất công với lại cái mồ hôi nước mắt của mình đang làm, đang có, đúng không ạ? Thế vậy là bạn hãy tưởng tượng xem mất bao lâu để bạn tiết kiệm được số tiền bạn đang có, mất bao lâu để bạn làm ra cái số tiền bạn đang sở hữu, mà bạn lại đối xử với nó bằng một lời khuyên miễn phí, bằng một lời tư vấn miễn phí, đúng không nào? Đó, tôi có rất nhiều đồ chơi, vô cùng nhiều đồ chơi công nghệ, tất cả các loại đồ chơi mà tôi đang dùng, tôi đều trả phí một cách sòng phẳng và tôi sẽ tìm với những cái mức phí hạng cao cấp nhất tôi dùng. Đấy, anh chị em ạ, đã không chơi thì thôi, đã không chơi thì thôi, nhưng mà đã chơi là mình chơi hẳn hàng cao cấp nhất để xem cái dịch vụ họ phục vụ mình thế nào, xem những cái tính năng họ phục vụ mình ra làm sao. Rất là tuyệt vời, đúng không ạ? Bạn hãy thử tưởng tượng xem bạn muốn một ngôi sao hạng A, một ca sĩ hạng A hát mà bạn bảo rằng bạn xem miễn phí thì làm sao bạn vào được cái cửa khán phòng tuyệt vời kia để bạn nghe âm thanh, ánh sáng, những con người tuyệt vời ở trong đấy họ đang nghe những cái bản nhạc tuyệt vời. Nghe miễn phí cũng được, bật YouTube lên mà nghe. Tốc độ, chất lượng của bản nhạc nó không được tuyệt vời như trong cái căn phòng kia. Trong cấm kỵ số 2 là nhà đầu tư tài chính thường mắc phải là không có một cái hệ thống giao dịch nào hết, không có một hệ thống đầu tư nào hết, không có một cái hệ thống checklist nào hết, không có một quy trình phân tích nào cả, không có một quy trình quản trị nào cả. Và nghe ai đó ở trên mạng xã hội, nghe ai đó nghe hóng hớt ở ngoài kia và lập bập áp dụng vào trong hoạt động đầu tư của mình. Và cuối cùng tay trắng lại hoàn trắng tay. Nghe đến đây, chắc hẳn ai đó trong số các bạn đang ngồi đây như thể tôi đang nói với chính bạn vậy. Và thực tế nó đang là như thế đấy. Thực tế nó đang diễn ra như vậy. Các bạn kỳ vọng rằng các bạn kiếm được 5 triệu, 10 triệu, 50 triệu, 100 triệu mỗi tuần. Viển vông. Thực sự nó là viển vông. Không có quy trình, không có chiến lược, không có kế hoạch. Thì làm sao mà chúng ta biết đi đâu? Đúng không ạ? Làm sao biết khi nào thì vào được thị trường, khi nào phải ra khỏi thị trường, khi nào thì đứng chờ đợi. Điều đấy là không thể. Điều cấm kỵ số 3 này hầu hết mọi người đang mắc phải. Đó là cấm sử dụng đòn bẩy tài chính khi không có kiến thức ở quy trình số 2. Trong khi mà bạn đang chưa có một cái kiến thức, trong khi bạn chưa có một cái quy trình, thì hầu hết anh chị em lại mắc phải cái điều cấm kỵ số 3 và làm cho cái vốn của anh chị em vơi dần và có thể biến mất. Đó là gì? Đó là ngay khi bạn chưa có kiến thức, bạn lại nghe những cái lời tư vấn miễn phí là cái điều cấm kỵ số 1. Và điều cấm kỵ số 2 cộng với sang điều cấm kỵ số 3 thì bạn lại gì? Bạn chưa có cái gì cả, bạn đã lao vào thị trường rồi và bạn lại vay mượn tiền bạc của ai đó để mang đi đầu tư. Lúc đó bạn đang biến mối quan hệ của mình với người cho vay tiền trở về con số 0 đấy bạn ạ. Bởi vì lúc đó bạn sẽ mất khả năng thanh toán cho cái người cho bạn vay. Vì họ rất yêu quý bạn nên họ mới cho bạn vay. Nhưng vì bạn không có kiến thức, cái số tiền mà người khác cho bạn vay sớm muộn bạn cũng sẽ ném hết vào thị trường mà thôi. Và làm cho bạn mất khả năng thanh toán và làm cho cái người đang tốt đẹp với bạn cho bạn vay tiền sẽ trở thành một nỗi sợ và mối quan hệ đấy sẽ bị mất. Tiền bạc mất thì có thể lấy lại được, nhưng mối quan hệ mất thì rất khó có thể hàn gắn lại được như thuở ban đầu. Cho nên là cấm kỵ số 3, cấm tuyệt đối khi mà không có kiến thức, không có quy trình, bạn đi vay tiền của ai đó
để đầu tư, để kỳ vọng rằng là mình sẽ kiếm được tiền từ thị trường, để lấy cái phần lãi đấy xong để trả lại cho cái phần khoản vay. Đấy là điều ngu ngốc, không bao giờ có điều đấy diễn ra đâu.